Năm 1994, một ý tưởng về dự án đào tạo tin học đã được lên kế hoạch bởi hai ông Carlo và Amedio người Ý. Năm 1999, dự án này được triển khai tại mái ấm bừng sáng của thầy Đào Khánh Trường và được đặt tên là Dự án Tin học Bừng sáng. Dự án đã đào tạo những giáo viên khiếm thị đầu tiên, làm nền tảng cho việc thành lập Trung tâm Tin học vì người mù Sao Mai vào năm 2001. 15 năm trước, chiếc máy vi tính đầu tiên. Đọc sách từ máy in chữ nổi Braille. Chiếc máy phóng đại đầu tiên. Giờ nghỉ trưa của học viên bừng sáng. Trong lớp học. Trong giờ học nhạc. Tham quan công viên Đầm Sen. Chúng ta hãy cùng có một cuộc nói chuyện ngắn với ông Carlo, người sáng lập trung tâm Sao Mai. Năm 1994, tôi đến bừng sáng sau một cuộc trò chuyện với cô Onesta Corbin ở Campuchia. Từ năm 1994 đến năm 1999, với sự giúp đỡ của vài người bạn tự Ý, tôi mang đến Việt Nam một chiếc máy tính có bộ đọc, một máy in chữ Braille và dạy vi tính cho các học sinh ở bừng sáng vào mỗi kỳ nghỉ. Năm 1998, tôi viết một dự án nhằm thành lập một trung tâm tin học cho người khiếm thị. Năm 1999, dự án 2 năm này được Bolzano tại Ý chấp thuận, và sau đó là Liên minh châu Âu chấp thuận vào tháng 1 năm 2000. Cuối năm 2001, Trung tâm tin học vì người mù Sao Mai ra đời với sự đồng thuận của Hội Cứu trợ Trẻ Em Tàn tật thành phố Hồ Chí Minh. Trải qua 15 năm thành lập, Trung tâm Sao Mai đã đặt ra cho mình những mục tiêu hoạt động quan trọng nhằm nâng cao đời sống của người khiếm thị Việt Nam và thay đổi tùy thuộc vào từng thời điểm cụ thể của sự phát triển xã hội và nhu cầu của cộng đồng. Từ năm 2002 đến năm 2013, nhiệm vụ chính của trung tâm là tăng năng lực người khiếm thị thông qua việc ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong đời sống và học tập. Với sự trợ giúp to lớn của công nghệ thông tin, người khiếm thị đã và đang từng bước tự làm chủ cuộc sống. Họ đã có thể sử dụng các phần mềm để quản lý công việc, ghi chú bài học, truy cứu tài liệu trên Internet và các thư viện sách nói. Từ năm 2013 đến nay, xã hội đã ngày càng phát triển thì nhu cầu sử dụng công nghệ của người khiếm thị ngày càng cụ thể và đa dạng hơn. Theo đó, Trung tâm Sao Mai đã tự đề ra cho mình những nhiệm vụ cao hơn: tăng năng lực người khiếm thị thông qua việc ứng dụng và phát triển công nghệ trợ giúp trong giáo dục và việc làm, tư vấn giải pháp và cung cấp sản phẩm cho người khiếm thị trong lĩnh vực giáo dục, việc làm và sống tự lập, hướng nghiệp đào tạo và giới thiệu việc làm cho người khiếm thị. Sao Mai luôn cố gắng nắm bắt mọi nhu cầu về công nghệ của người khiếm thị, từ đó chúng tôi kịp thời bổ túc các kỹ năng và kiến thức cần thiết, giúp họ có nền tảng vững vàng và tự tin khi hòa nhập cộng đồng. Trong suốt 15 năm thành lập đến nay, với những mục tiêu thiết thực đã đề ra, tập thể Trung tâm Sao Mai đã đạt được nhiều thành quả đáng khích lệ cho cộng đồng người khuyết tật nói chung và người khiếm thị nói riêng tại Việt Nam. Trong đó đáng nói là đã hỗ trợ và tài trợ thành lập 26 phòng máy vi tính cho 23 tỉnh thành trên cả nước. Những phòng máy đầu tiên được thành lập tại An Giang, Đồng Nai, Bến Tre và Tây Ninh trong giai đoạn 2003-2004. Góp phần đào tạo hơn 1.500 học viên sử dụng máy tính từ cấp độ cơ bản đến nâng cao. Đặc biệt, trong số đó đã đào tạo gần 300 cán bộ nguồn, gồm các giáo viên, kỹ thuật viên cho các tỉnh thành trên cả nước. Em là Phạm Văn Thông, em học vi tính từ năm 2008 đến giờ. Cái khóa của Sao Mai dạy thì cái khóa đấy là khóa đầu tiên em được làm quen với máy tính. Thì có máy tính thì em làm quen với nhiều người. Nó giải quyết rất nhiều về học, từ về giải trí học hành, nó
Tức là nó làm thay em mọi việc. Nếu mà so với những cái khóa sau thì cái khóa đầu tiên thì chắc là nó nhiều hạn chế hơn. Tức là phải thường xuyên đổi mới những cái phần mềm để có thể hỗ trợ tốt hơn cho người khiếm thị. Về phần mềm thì càng ngày nó càng phát triển và những cái ứng dụng thì càng ngày càng nhiều, nên là mình phải đổi mới liên tục cái giáo trình để có thể phù hợp với cái hoàn cảnh mới. Với những thành quả đã đạt được, Trung tâm Sao Mai đã được công nhận và biết đến bởi hầu hết các hệ thống hội người mù, từ cấp trung ương đến các tỉnh thành, các cơ sở và trường dành cho người khiếm thị. Thành quả được công nhận qua các giải thưởng và bằng khen của các ủy ban, hiệp hội trong nước và trên thế giới. Tiêu biểu là các giải thưởng Samsung Digital Heart Award cho việc xây dựng mạng lưới đào tạo tin học, các thư viện sách nói và chương trình đọc tiếng Việt cho người khiếm thị. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Đỗ Thị Lê, hiệu trưởng trường trẻ em khuyết tật Quảng Trị. Trường trẻ em khuyết tật Quảng Trị thì có 2 cơ sở. Cơ sở số 2 là cái cơ sở mà được Quỹ Phục vụ Cộng đồng Toàn cầu giúp đỡ, hỗ trợ, trao lại cho nhà trường vào năm 2012. Đặc biệt là có một cái phòng vi tính với 20 máy để phục vụ cho các em học sinh khiếm thị trong quá trình học tập. Cùng với cái dự án từ Quỹ Phục vụ Cộng đồng Toàn cầu, cho nên đã kết nối với các giáo viên của Trung tâm Sao Mai tại thành phố Hồ Chí Minh và có những cái ngày tập huấn phải nói rằng là rất hiệu quả, từ cái sự nhiệt tình, tâm huyết của các thầy đến cái phương pháp giảng dạy và cái kiến thức chuyên sâu. Trong cái quá trình dạy cái khóa tập huấn này thì cán bộ giáo viên của trường đã có được những cái kiến thức cơ bản để dạy tin học cho các em khiếm thị. Từ đó, các em đã biết đến văn bản, trang trí văn bản, chèn hình ảnh và đặc biệt là biết khai thác những cái thông tin từ trên mạng Internet, những cái thông tin vô cùng bổ ích phục vụ hỗ trợ cho cái quá trình học tập. Và kể cả các em cũng biết đọc được những cái truyện từ trên mạng Internet, và đó là một cái niềm vui rất lớn cho các em học sinh khiếm thị. Và qua đây thì tôi muốn nói cái lời cảm ơn, gửi cái lời cảm ơn rất là sâu sắc, chân thành đến giáo viên của Trung tâm Sao Mai thành phố Hồ Chí Minh, và rất là mong có một cái dự án nào đó để các thầy nâng cao hơn nữa cái năng lực dạy vi tính cho các bộ giáo viên của trường trẻ em khuyết tật Quảng Trị. Trong những năm qua, trung tâm đã có nhiều chương trình thúc đẩy và xây dựng các mối quan hệ hợp tác quốc tế, đặc biệt với các nước trong khu vực Đông Nam Á. Trong đó, trung tâm cũng đã đào tạo cho 9 giáo viên đến từ các nước trong khu vực như Indonesia, Malaysia, Philippines và Thái Lan trong năm 2007 và cho 12 giáo viên tại Myanmar trong năm 2013. Bên cạnh đó, nhân viên Sao Mai cũng tham dự nhiều khóa tập huấn, hội nghị quốc tế liên quan. Tiêu biểu là chương trình hội thảo giới thiệu mô hình mạng lưới tạo việc làm cho người khiếm thị của chính phủ Hoa Kỳ, chương trình tập huấn cho các giáo viên tại Myanmar. Tài liệu được chuyển thể sang định dạng tiếp cận cho người khiếm thị và được thực hiện bởi Trung tâm Tin học vì người mù Sao Mai. Chi tiết liên hệ tại website World Wide Web. Hơn 10 năm qua, các sản phẩm do Sao Mai phát triển như bộ đọc tiếng Việt, sách nói, giáo trình tin học là nguồn tài liệu chính cho hầu hết các cá nhân, đơn vị người mù sử dụng, và thành quả của những nỗ lực này là đã thành lập được một thư viện sách nói kỹ thuật số, phục vụ học tập từ cấp tiểu học đến sau phổ thông và mạng lưới đào tạo tin học từ xa đã không ngừng nâng cao trình độ của cộng đồng người khiếm thị. Trong suốt cái thời gian vừa qua thì Trung tâm Sao Mai đã rất nỗ lực trong việc đưa tin học đến với người mù Việt Nam với các cái hoạt động ý nghĩa như là xây dựng bộ đọc tiếng Việt tích hợp với các phần mềm đọc màn hình. Nhờ có cái bộ đọc tiếng Việt, nhờ được tiếp thu những cái kiến thức, kỹ năng sử dụng máy vi tính mà nhiều người mù đã có cái cơ hội học tập làm việc một cách chủ động
nhanh chóng, thuận lợi và hiệu quả. Có những người do bị hỏng mắt mà phải bỏ học và tưởng chừng như là không có cơ hội để mà trở lại trường học, nhưng mà khi được sử dụng máy vi tính thì họ lại quay trở lại trường và thành công trên con đường học tập, rồi từ đó lại có việc làm và thu nhập ổn định cuộc sống. Và bên cạnh đó thì đời sống tinh thần của người mù cũng phong phú hơn, thoải mái hơn, vui vẻ hơn, do là họ được tiếp cận với thông tin, rồi sách báo, truy cập internet và nhiều cái hình thức giải trí khác. Chúng tôi đánh giá rất là cao những cái hiệu quả hoạt động của Trung tâm Sao Mai nói chung và cái sự hợp tác đối với Hội Người Mù Việt Nam nói riêng. Những cái hoạt động đó đã góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người mù Việt Nam. Với sự tài trợ của Quỹ Nippon thông qua trường mù Overbrook Hoa Kỳ (ANET) và Hội đồng Giáo dục Thế giới cho người khiếm thị ICEVI và nhiều tổ chức khác, chúng tôi cũng đã thực hiện nhiều dự án thiết thực và hiệu quả cho người khiếm thị Việt Nam như xây dựng bộ giáo trình tin học cơ bản đến nâng cao, thành lập các trung tâm nguồn, bộ ký hiệu âm nhạc nổi, chương trình hỗ trợ sinh viên khiếm thị sau phổ thông, giới thiệu việc làm. Là một đơn vị phi lợi nhuận phi chính phủ, Trung tâm Sao Mai hoạt động hoàn toàn dựa vào nguồn kinh phí từ việc xây dựng dự án, sự đóng góp tài chính cũng như công sức của những nhà thiện nguyện. Vì vậy, chúng tôi luôn nhận thức rõ ràng rằng sẽ không thể nào đạt được những thành quả to lớn như hiện tại nếu không có những tấm lòng của những cá nhân, tổ chức và quý công ty đã và đang đồng hành, hỗ trợ và cùng chia sẻ nhiệm vụ hỗ trợ cộng đồng người khiếm thị nói riêng và cộng đồng người khuyết tật nói chung với Trung tâm Sao Mai. Chúng tôi xin được gửi những lời tri ân sâu sắc đến những tấm lòng vàng ấy, và để đáp lại, chúng tôi xin cam kết 95% số tiền quý vị hảo tâm đóng góp cho trung tâm sẽ đến trực tiếp với người hưởng lợi là những người khiếm thị, 5% sẽ dành cho các chi phí điều phối và quản lý của Sao Mai. Công khai minh bạch thông tin và mục đích sử dụng nguồn kinh phí đóng góp của quý vị trên trang tài trợ. Chúng tôi cũng sẽ gửi báo cáo chi tiết đến cá nhân, đơn vị tài trợ nếu có yêu cầu. Tập thể Trung tâm Sao Mai xin chân thành gửi lời cảm ơn, lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công đến quý vị. Chúng tôi rất mong sẽ tiếp tục được nhận sự quan tâm từ quý vị để cùng chung tay xây dựng một xã hội bình đẳng và hòa nhập cho người khiếm thị Việt Nam.